Có những khoảng thời gian, mỗi sáng tôi thức dậy, điều đầu tiên xuất hiện trong đầu tôi, không phải là hôm nay mình sẽ sống thế nào, không phải hôm nay mình sẽ tu luyện tốt ra sao, cũng không phải hôm nay mình sẽ quay được cảnh chim nào đẹp, mà là không biết hôm nay họ đã chuyển tiền cho mình chưa. Nghe thì nhỏ thôi, chỉ là vài khoản tiền tôi đang chờ, chỉ là vài lời hứa và họ chưa thực hiện, chỉ là vài cuộc nói chuyện còn dang dở. Nhưng không hiểu sao, nó cứ ở đó, ngày nào cũng ở đó, giống như một cái bóng rất nhỏ, nhưng cứ đi theo mình suốt cả ngày. Sáng nào tôi cũng ra sân, cái bàn ghế đá đó, hầu như ngày nào tôi cũng ngồi. Tôi pha trà, sẽ là uống ly nước, nhìn hàng cau trước mặt, và nghe tiếng chim. Mọi thứ nhìn bên ngoài thì rất yên bình, rất giống một người đang sống chậm. Nhưng chỉ có tôi biết, tâm mình thì không yên chút nào. Tôi thường để điện thoại ở trong túi quần. Tôi ít khi cầm nó ra ngoài. Nhưng tôi biết nó ở đó. Cái cảm giác đó, rất kỳ lạ. Giống như trong đầu mình, luôn sẵn sàng thò tay vào túi lấy cái điện thoại ra vậy. Có hôm, một con chim đậu rất lâu trên ngọn cau. Nó nhỏ thôi, không đẹp nổi bật, nhưng ánh sáng buổi sáng hôm đó rất đẹp. Nếu là trước đây, có lẽ tôi đã cầm máy chụp hình lên quay cảnh này ngay. Tôi sẽ rất vui. Tôi sẽ đứng im rất lâu chỉ để đợi nó nghiêng đầu, hay đập cánh một cái, hay nhìn nó rửa lông là tôi cũng thích. Nhưng hôm đó, tôi chỉ nhìn nó vài giây, rồi tay tôi chạm vào điện thoại. Tôi mở app tài khoản ngân hàng. Không có gì mới, không có biến động số dư. Tôi tắt. Một lúc sau, tôi lại mở. Vẫn không có gì mới. Nhưng tôi vẫn nhìn điện thoại của mình. Có những lúc, tôi biết rất rõ hành động của mình không có ý nghĩa gì. Nhưng mình vẫn làm. Giống như tâm mình đang bị một thứ gì đó kéo đi vậy. Đến lúc tôi ngẩng đầu lên, con chim đã bay mất rồi. Lúc đó tôi ngồi im một chút, tự nhiên thấy trong lòng mình trống rỗng. Không phải vì tiếc con chim, mà vì tôi biết mình vừa bỏ lỡ một thứ gì đó rất nhỏ bên ngoài kia, nhưng rất thật. Cũng như tôi tu luyện, những điều không đúng với pháp, nhiều khi tôi vẫn làm. Nếu tôi không tự mình thay đổi, không học pháp và luyện công mỗi ngày, và không đề cao tâm tính mỗi ngày, nếu mỗi ngày tôi đều chờ điều này xảy ra, điều kia sẽ đến, thì có khi tôi vừa ngẩng đầu lên thì đã đến thời kỳ pháp chính nhân gian mất rồi. Có một thời gian, tôi sống như vậy mỗi ngày. Học pháp thì ít khi nhập tâm, khi ngồi uống trà, nhưng không thật sự uống trà. Chỉ nhìn cây cối và hoa lá, nhưng tôi lại không thật sự nhìn nó. Nghe tiếng chim, nhưng đầu óc tôi đang ở một nơi khác. Có khi tôi rót thêm trà, trong khi ly trà vẫn còn đầy nước. Có khi tôi cầm máy quay lên, rồi tôi lại đặt máy quay xuống. Không phải vì lười, mà vì trong lòng không có tâm để quay phim và chụp hình nữa. Tôi biết trạng thái đó không đúng. Tôi biết rất rõ. Đó mới là điều làm tôi khó chịu nhất. Nếu tôi không phải là người tu luyện, có lẽ tôi sẽ dễ biện minh hơn. Cũng có thể tôi sẽ nói rằng, ai mà chẳng vậy. Tiền của mình thì mình phải nghĩ chứ. Mình cũng phải đòi họ trả chứ. Người ta đã hứa với mình thì người ta phải làm. Và điều này là đúng. Nghe rất đúng. Đúng đến mức tôi đã dùng những câu đó để che đi tâm mình rất lâu. Tôi đã nói với bản thân mình rằng đây đâu phải là mình tham. Đây là quyền lợi chính đáng của mình. Mình chỉ muốn sự công bằng đối với mình thôi. Nhưng càng nói và nghĩ như vậy, tâm tôi càng không yên. Có những đêm,
Tôi nằm xuống rồi, nhưng trong đầu vẫn nghĩ rằng, không biết người đó có quên trả tiền cho mình không? Không biết họ có thật sự muốn trả tiền mình không? Không biết mình phải chờ điều này đến bao giờ? Tôi bắt đầu để tâm trạng của mình phụ thuộc vào hành động của người khác, mà điều đáng sợ là, lúc đầu tôi không nhận ra, tôi vẫn đang đợi họ trả tiền. Nhưng thật ra, tôi đang đợi cảm giác an tâm trong chính con người của mình. Mỗi lần mở app ngân hàng trong điện thoại, không phải tôi muốn nhìn con số trong tài khoản. Có thể là tôi đang muốn xác nhận rằng mọi thứ vẫn ổn, rằng mình không bị người khác bỏ quên, rằng mình vẫn được người ta coi trọng, và họ sẽ tôn trọng lời hứa trả tiền cho mình. Sau này tôi mới hiểu, đôi khi thứ làm con người ta đau không phải luôn là tiền, mà vì cảm giác mình không được xem trọng. Khi tôi càng chờ, cái cảm giác đó càng lớn lên. Tôi bắt đầu mất kiên nhẫn với những điều rất nhỏ như thế. Đúng, đây là cái nhẫn của người thường. Chờ đợi, mong chờ người khác là tâm truy cầu. Cái tâm này, tôi cần phải loại bỏ. Có hôm trời rất đẹp. Nắng đi ngang qua sân. Bóng lá cao đổ bóng xuống nền gạch. Gió nhẹ. Mọi thứ rất yên. Nhưng trong lòng tôi lại giống như trời sắp mưa. Tôi không biết mình đang giận ai. Có lúc tôi nghĩ mình giận người ta thất hứa. Nhưng ngồi im lâu hơn, tôi mới thấy, thật ra tôi đang giận cảm giác bất lực của chính mình. Tôi ghét cảm giác phải chờ đợi điều gì đó. Ghét cảm giác nghĩ không biết khi nào mọi thứ mới xong cho mình. Và ghét cảm giác cuộc sống của mình bị treo trên tay người khác. Mà điều buồn cười là, tôi càng muốn kiểm soát điều này. Càng nghĩ về nó nhiều thì tâm tôi càng loạn và bất an. Có những ngày, tôi mở điện thoại 3-4 lần trong 10 phút. Không có gì mới cả. Nhưng tôi vẫn nhìn điện thoại. Nhìn riết. Tôi nhớ có một buổi chiều. Trời âm u từ sớm. Mây đen kéo tới rất chậm. Gió bắt đầu mạnh hơn. Hàng cau ngoài sân lắc nhẹ. Tôi đứng dưới mái hiên nhìn trời. Trong lòng cũng nặng giống như vậy. Rồi mưa xuống. Rất lớn. Nước đập xuống sân nghe rất mạnh. Tôi không vào nhà ngay. Chỉ đứng đó nhìn mưa. Có những lúc, mưa bên ngoài giống hệt trong tâm của mình. Nó không bùng nổ. Nó không khóc. Nhưng nó nặng. Và vô cùng tối tăm. Sau cơn mưa, mọi thứ tự nhiên yên hẳn. Không khí mát xuống. Mùi đất bốc lên. Sân còn ướt. Tôi lại đi ra bàn ghế đá. Ngồi xuống. Và không làm gì cả. Rồi tôi nhìn thấy một con chim đang đậu trên cây. Nó cúi đầu rỉa lông. Rất bình thản. Giống như cơn mưa lúc nãy không liên quan gì tới nó. Và tự nhiên trong đầu tôi xuất hiện một câu rằng, có lẽ con chim này, nó không chờ đợi ai cả. Tôi không biết vì sao. Suy nghĩ đó lại làm mình im lặng rất lâu. Và tôi cũng nhìn con chim đó rất lâu. Rồi tự nhiên tôi nhận ra, đã nhiều ngày rồi, tôi không thật sự sống trong hiện tại của ngày hôm nay. Tôi đã luôn sống ở một thời điểm khác. Sống trong một thời không khác. Một cuộc gọi điện thoại chưa tới. Một tin nhắn họ chưa trả lời. Một khoản tiền họ chưa chuyển. Một lời hứa họ chưa thực hiện. Thân mình vẫn ở đây. Nhưng tâm mình lúc đó đã ở nơi khác mất rồi. Đó là lần đầu tiên tôi thật sự nhìn thấy mình. Không phải nhìn bằng lý trí. Không phải kiểu, đây là tâm chấp trước. Đây là tâm A hoặc tâm B nào đó. Không phải kiểu phân tích triết lý. Mà là thật sự mình thấy.
thấy mình đã đánh mất rất nhiều khoảnh khắc sống, chỉ vì chờ đợi hành động của người khác. Tôi từng nghĩ khi người ta trả tiền, mình sẽ nhẹ lòng, nhưng hôm đó tôi mới hiểu, sự bình yên của mình đáng lẽ không nên nằm trong tay người khác ngay từ đầu. Tôi đã để bình yên của mình đi ra ngoài quá lâu. Từ lúc nào? Tôi không nhớ nữa. Có thể nhiều người nhìn vào sẽ thấy chuyện này rất nhỏ. Chỉ là vài khoản tiền thôi mà. Có gì đâu. Nhưng người thật sự trải qua mới hiểu. Có những thứ không lớn ở bên ngoài, nhưng nó gặm nhấm tâm của mình mỗi ngày. Gặm âm thầm. Và chậm chậm, nó làm mình không còn sống trọn trong hiện tại nữa. Sau hôm đó, mọi thứ không phải tự nhiên biến mất. Không phải tôi sáng hôm sau thức dậy là buông bỏ được hết. Không có chuyện đó. Tôi vẫn nhìn điện thoại. Vẫn có lúc tâm động. Vẫn có lúc khó chịu. Nhưng ít nhất, tôi bắt đầu nhận ra vấn đề của mình nhanh hơn. Nhận ra lúc nào thì mình đang bị kéo đi. Nhận ra lúc nào mình lại bắt đầu đánh mất hiện tại. Và có một điều rất lạ. Khi tâm mình nhẹ xuống một chút, tự nhiên mình lại nghe được tiếng chim bên ngoài. Lại thấy gió. Lại thấy mùi vị của trà. Lại thấy ánh sáng buổi sáng đẹp. Tôi biết, những thứ đó thật ra nó chưa từng biến mất. Chỉ là trước đây tâm tôi không ở đó với nó. Sáng hôm đó, tôi ngồi ngoài sân rất lâu. Điện thoại vẫn ở bên cạnh. Nhưng tôi không mở. Tôi chỉ ngồi uống hết một ly trà. Nghe tiếng chim. Nhìn nắng đi qua sân. Và lần đầu tiên sau rất nhiều ngày, tôi thấy lòng mình yên xuống một chút. Rất nhẹ thôi. Nhưng thật. Tôi nghĩ, rất nhiều người cũng đang sống như vậy, chờ một điều gì đó, rồi sau đó mới cho phép mình bình yên, chờ có tiền rồi mới sống được, chờ ai đó thay đổi, chờ được công nhận, chờ một lời xin lỗi, chờ một câu trả lời. Nhưng cuộc sống đâu có đứng lại để chờ mình mỗi ngày. Trong lúc mình chờ, một mùa mưa đi qua, một con chim bay mất, và một buổi sáng rất đẹp trôi qua, và mình không thật sự có mặt trong những khoảnh khắc đó. Trong tu luyện, nếu chờ đủ điều kiện, đủ môi trường, đủ điều này điều khác, xong rồi ta mới tiếp tục tu luyện. Chờ cho xong việc rồi ta mới học pháp, luyện công. Thời gian chính pháp còn bao lâu nữa để ta chờ? Bây giờ nghĩ lại những ngày đó, điều làm tôi tiếc nhất, không phải thời gian chờ đợi, mà là những ngày mình sống, nhưng tâm không thật sự sống ở đó. Có những thứ càng nắm chặt, cho rằng là của mình, thì khi đó tâm mình lại càng đau, và có những sự bình yên chỉ quay trở lại khi mình không còn đòi cuộc đời phải trả ngay cho mình một điều gì đó, kể cả vấn đề tiền bạc. Tôi vẫn đang học điều đó mỗi ngày, rất chậm, nhưng ít nhất, bây giờ khi ngồi ngoài sân, tôi biết mình đang ngồi ở đó, thật sự ở đó với cuốn sách trên tay, thật sự đang học buông bỏ những việc nhỏ bên ngoài, để đắm chìm trong pháp. Cảm ơn bạn đã xem video này. Hẹn gặp lại bạn trong những video tiếp theo. Trân trọng cảm ơn.